Chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn Pui BC trên Shopee với giá từ 1,4 triệu, 1,5 triệu. Các bạn hãy theo mình nhé. Đây là bộ main của mình. Các bạn có thể thấy đây một dàn bao gồm main H61 của hãng Giga, card hình rời GT640 2GB cũng của hãng Giga, nguồn X-Power 350 và một SSD 120GB, một chip i3 3240. Với giá của mình mua hàng đồ cũ thì giá nó cũng rẻ hơn so với thị trường. Mình tính giá cho các bạn nha. Main H61 của hãng Giga giá 289.000, nguồn X-Power 350 giá 185.000, chip i3 3240 giá 159.000, card hình rời VGA GT640 2GB giá 500.000, SSD 120GB giá 169.000. Khi bạn mua, bạn có thể nó được tặng dây Santa, 2 thanh RAM 4GB D3 giá mỗi thanh 80.000, 2 thanh 160.000, và một dây VGA mình mua ngoài quán giá 50.000, và 2 thanh dây nguồn giá tầm 30 đến 40.000. Các bạn có thể còn một bộ loa cũng giá tầm 60.000, màn mình chưa tính, thì các bạn có thể cộng tất cả lên. Mình đã lốt ở trên đây có giá tương ứng từ 1,4 triệu đến 1,5 triệu. Ta có thể chơi được Don't waste the anger. The eternal guardian of the howling abyss. Avarosa herself. An enemy has been slain. Playtime is over. Peace. An ally has been slain. It's better for everyone. Rampage.